Lô đất vàng hiếm có tại trung tâm thị xã Hương Thủy, Thừa Thiên Huế. Tọa lạc ngay tại phường Thủy Dương, giao điểm giữa hai trục đường huyết mạch Phùng Quán và Trưng Nữ Vương. Lô đất sở hữu vị trí đắt giá bậc nhất khu vực. Mặt tiền trước là đường 33m và mặt bên là đường 6m, hai mặt tiền thông thoáng, đón đầu giá trị thương mại. Với diện tích lên đến 520m², lô đất nằm đối diện hồ thủy lợi, phía sau là công viên văn hóa Độn Sầm, hội tụ thế đất tọa sơn hướng thủy, phong thủy cực vượng, mang lại phúc khí, tài lộc và bình an cho gia chủ. Đây là mảnh đất lý tưởng để xây dựng khách sạn, nhà hàng, văn phòng công ty hoặc biệt thự an cư lâu dài. Với lợi thế có thể tách thành 2-3 lô tùy nhu cầu, tính thanh khoản cao, pháp lý rõ ràng. Đây chính là cơ hội đầu tư sinh lời bền vững cho nhà đầu tư có tầm nhìn. Bất động sản tốt là bất động sản hội tụ đủ vị trí, phong thủy và tiềm năng phát triển. Liên hệ ngay hôm nay để sở hữu một trong những lô đất đẹp nhất và hiếm có tại Huế.